cây hồ về tôi kẻ hàm phu quý người đòi định chung lữ nhân nàng đã tan xong có ai còn nhớ đến nông chèo đò lão cũng không ăn và cũng không đợi không con thầm canh đau một ngày ai cũng bánh nấu rồi tàn lóc dài dập bắn dù tôi đã già nua nhưng còn chờ nơi con bò sáng không ai bỏ bị mắc bò bằng chỉ tình lão chẳng dưỡng tu lành cho đưa hàng lau lách nửa chiều rồi nhân thành trang công ngồi cầm ngắm nước bạc dòng bất giác lão thấy rầm sao trong đài chim bay về núi tối rồi lão lo thích lão nữa nổi tối mòn rồi lại hoàng hôn thắp cùng than hết mật lòng mà sự đòi sanh trí tự quy mới xưng sanh đó và tìm đến nơi trong dài mấy bận đầy thế dài mấy bận đổi giờ tránh mười tám năm qua mùa khói lửa lão chứng kiến biết bao nhiêu là cảnh tượng trong thế giới tăng trầm nước mắt và nước pha lòng nước bất giác lão đưa tay tờ lên hai tóc con hoàng đôi mắt bằng lòng mà chim sang vào để mình bay mới vừa thấy gió trên cõi tài bằng và gạo chở nước sông khỏe thì mệt nằm ta trời tao lắm kẻ thua bơi công danh như thế mèo tôi giữa giò ai chở được nãy đi gửi lại nay được là 12 đi rốt cuộc ngày xưa sao chọc được không bằng đời nhắn luôn ha con trai con nuôi con trong con cây đa cũ còn ông.